Việc dùng rác nhà bếp để trồng cây đúng cách mang lại rất nhiều lợi ích cho con người và môi trường. Ở nhà mình thường dùng các loại vỏ của rau củ quả dư thừa để đưa vào thùng rác bếp, vì ngày nào cũng có rất nhiều. Các loại rau củ quả nhà mình sau khi thu hoạch cây trồng thường sẽ bỏ đi rất nhiều cọng, lá không ăn được, nên mình sẽ cho chúng vào thùng rác nhà bếp luôn. Trước khi bỏ vào thùng rác nhà bếp, mình thường sẽ cắt nhỏ các loại rau củ quả này ra. Khi chúng càng nhỏ thì tốc độ phân hủy càng nhanh. Tuy có hơi mất công một xíu, nhưng bù lại tiết kiệm diện tích và sớm có phân ủ hoai để dùng. Ở đây mình dùng một loại thùng nhựa 22 lít. Ở dưới đáy có lót thêm một cái rổ để cho rau củ quả rỉ nước ra, tránh làm thối phân ủ. Khi bỏ rác nhà bếp vào rồi thì tốt nhất nên đậy thêm bịch ni lông để tránh bay mùi ra xa nhà hàng xóm nhé. Nhớ đậy kín nắp càng tốt. Lần lượt mỗi ngày như vậy, có bao nhiêu rác rau củ quả thì chúng ta cứ cắt nhuyễn ra rồi bỏ vào thùng ủ rác nhà bếp nhé. Lời khuyên cho các loại rác nhà bếp sau đây mới nên bỏ vào thùng ủ như là gốc rau, rễ rau, vỏ các loại củ quả, vỏ trứng, bã chè, bã cà phê, các loại bông hoa héo, đậu hũ thối vân vân, trừ các loại quá dày như vỏ mít, vỏ sầu riêng. Chúng ta cũng nên lưu ý là hạn chế cho các loại rau củ quả có dính dầu mỡ, các loại thịt động vật vào thùng ủ rác, vì khi chúng bị phân hủy sẽ tạo ra mùi hôi rất khó chịu và rất dễ có kiến hay giòi độc xuất hiện. Sau khi đầy thùng ủ rác nhà bếp thì mình nên để 3 ngày sau rồi mới lấy ra để ủ với phân bò. Tỷ lệ trộn để ủ phân như sau. Đầu tiên chúng ta chuẩn bị một thau rác nhà bếp. Tiếp đến rải đều nấm Trichoderma loại bịch 0,5 kg. Vì loại này có hỗn hợp vi sinh vật có ích sẽ phòng ngừa được các bệnh vàng lá, thối rễ và còn giúp cải tạo đất. Sau đó mình dùng thêm nấm đối kháng Trichoderma loại bịch 1 kg, dùng để ủ xác bã thực vật và phân chuồng thành phân nhà bếp. Cuối cùng là cho thêm một thau phân bò khô vào hỗn hợp trên rồi trộn đều với nhau. Trong quá trình ủ thì phần nước rỉ ra từ rác nhà bếp sẽ được hấp thụ hoàn toàn bằng phân bò khô nên sẽ rất sạch. Quá trình ủ sẽ diễn ra rất nhanh, chỉ sau tối thiểu 3 tuần là phần ủ rác nhà bếp đã hoàn thành. Chúng ta nên lưu ý là đóng kín thùng ủ bằng bịch ni lông và dây ràng buộc chặt để mùi hôi không bay ra và không có giòi. Sau 1 tuần, trên bề mặt rác ủ có lấm tấm vài sợi nấm trắng, có nghĩa là hỗn hợp vi sinh vật có ích đang phát triển. Chúng đang phân giải các loại rác bếp và phân bò thành chất dinh dưỡng dễ tiêu cho cây trồng. Chúng ta nên dùng sau 4 tuần ủ, vì khi đó hỗn hợp vi sinh vật có ích phát triển dày đặc, mùi hôi cũng không còn nhiều nữa, thùng ủ cũng không còn nóng nữa. Đây là lúc thùng ủ có thể sử dụng để bón trực tiếp cho cây. Hôm nay đến lịch mình sẽ bón phân cho cây bí ngô. Đầu tiên chúng ta nên cắt những lá gần gốc để dễ bón phân. Tiếp theo chúng ta lấy hết lớp vỏ trứng trên bề mặt đất ra. Và cuối cùng là cho phân ủ rác lên bề mặt chậu. Nhớ bón cách xa gốc nhé, vì đây là nguyên tắc để bón bất cứ loại phân nào. Nếu chúng ta bón quá gần gốc thì khi lượng phân bón nhiều, rễ cây sẽ rất dễ bị cháy hoặc úng và có nguy cơ làm chết cây. Sau khi bón phân xong thì chúng ta nên phủ lại lớp vỏ trứng vừa lấy ra lúc nãy. Vỏ trứng này sẽ giúp giữ ẩm cho đất trồng và hệ sinh vật có lợi cũng sẽ phát triển phong phú dưới lớp bề mặt này. Mỗi ngày chúng ta nhớ là phải tưới nước 2 lần vào mỗi sáng và mỗi tối để dinh dưỡng được hòa trộn vào đất để rễ cây dễ dàng hấp thụ nhé. Thường thì khoảng 2 tuần là mình bón phân 1 lần. Chúc các bạn sẽ thành công khi làm theo các hướng dẫn của mình. Hẹn gặp các bạn vào các video tiếp theo nhé. Bye!